Ở cuối tập 108, sau khi cưỡng ép Chí Tôn Cốt đến sức mạnh kinh người, Thạch Hạo rất nhanh đã cầm chiến kích lao lên và phóng tới người tinh kia. Trong khoảnh khắc va chạm, Hoàng Vũ đã liền một tay đòn đỡ phá tan đi công kích của Thạch Hạo. Thế nhưng vẫn chưa dừng lại, cầm chiến kích trong tay, Thạch Hạo lại tiếp tục lao về phía Hoàng Vũ và đánh tiếp. Còn Hoàng Vũ, trong tay hắn ta, lúc này một thanh chiến chủy đã liền xuất hiện, sau đó lao thẳng về phía Thạch Hạo. Giữa không trung, chiến kích cùng chiến chủy trong tay hai người liên tục va chạm, làm kinh khí tung bay tứ tán, đất đá như vỡ vụn, mặt đất rung động liên hồi. Có thể nói, hai người chiến đấu rất ác liệt, mỗi lần đánh ra, công kích đều vô cùng mạnh mẽ, khiến không gian nơi này như vỡ nát. Thế nhưng rất nhanh, sau một hồi giao chiến, Thạch Hạo yếu thế hơn, bởi vậy rất nhanh anh ấy đã bị tên kia chém bay ngược lại. Cuối cùng, sau vài đòn va chạm, trong tay Thạch Hạo, một sợi xích đã liền bắn ra lao thẳng về phía tên kia cuốn lấy. Thế nhưng, Hoàng Vũ rất nhanh đã hóa giải mà phá nát sợi dây xích kia, đồng thời hắn ta cũng đánh cho Thạch Hạo bay ngược xuống dưới. Tuy nhiên, trong lúc hai người va chạm, Thạch Hạo đã kịp sử dụng luân hồi bảo thuật lên người tên kia, khiến hắn ta trẻ lại rất nhiều. Lúc này, chứng kiến thân thể trẻ ra, Hoàng Vũ sung sướng cười lớn, bởi vì vốn dĩ tuổi trẻ của hắn ta so với bây giờ cũng mạnh mẽ chẳng kém. Bởi vậy rất nhanh, hai tay hắn đã liền kết ấn, bảo thuật chỉ trong chốc lát đã liền thi triển. Nương theo đó, một con hung thú khổng lồ xuất hiện, chỉ trong tích tắc, nó đã há cái miệng rộng phóng thẳng công kích về phía Thạch Hạo, khiến nơi này như bị phá nát, đất đá cùng khói bụi tung bay mịt mù. Lúc này, bị tên kia chém bay ngược lại, Thạch Hạo vô cùng tức giận. Còn Hoàng Vũ, sau một đòn đó, hắn ta lúc này lại vô cùng ung dung. Ở giữa không trung, hai cánh sau lưng dang rộng, ở phía sau, con hung thú kia hiện lên một dáng vẻ vô cùng gây người. Lúc này, Thạch Hạo thấy cảnh giới tên kia đã giảm xuống, bởi vậy anh ấy đã liền dùng Chí Tôn Cốt ép tu vi của mình ngang bằng với cảnh giới với tên kia để chiến đấu. Bởi vậy rất nhanh, ở bên trong không gian kia, bộ dáng trưởng thành của anh ấy đã liền xuất hiện. Ở phía sau, một con hung thú tỏa ra hơi thở cuồng bạo cũng liền hiện ra. Sau đó mang theo luồng khí thế quân lâm thiên hạ, Thạch Hạo liền cầm chiến kích phóng về phía tên kia mà đánh. Trong không trung, hai người lại tiếp tục va chạm, từng đợt xung động cùng kinh khí liên tục bắn ra, làm không gian nơi đây như bị xé rách. Không những vậy, ở bên cạnh, con hung thú của Thạch Hạo còn cắn xé con hung thú tới từ Hoàng Vũ, khiến nó liền biến mất. Và sau một hồi chiến đấu, cuối cùng trên tay Thạch Hạo một đòn mạnh mẽ ngưng tụ sức mạnh kinh người đã liền đánh ra chấm bay Hoàng Vũ xuống dưới. Đồng thời, con hung thú cũng ngay lập tức lao tới há miệng và đớp lấy tên kia, khiến hắn ta không thể chống đỡ. Thật may, trong khoảnh khắc đó, hắn ta đã kịp sử dụng thuấn di mới có thể trốn thoát, và ngay lập tức không gian nơi đây đã liền xuất hiện những biến hóa lớn. Sau đó, từ nơi Hoàng Vũ đang đứng, hư ảnh hắn ta đột nhiên tách ra thành hai người, một vàng và một đỏ, liền lao thẳng về phía Thạch Hạo mà đánh. Lúc này, đối diện với nó, Thạch Hạo cũng liền trở về bộ dáng cũ. Sau đó, trong tay anh ấy, kiếm gãy tỏa ra một màu vàng rực, cũng liền cùng tên kia va chạm. Cuối cùng, sau vài đòn va chạm, lấy Hoàng Vũ làm trung tâm, một hư ảnh khổng lồ tỏa ra một màu vàng rực, rất nhanh đã liền xuất hiện. Sau đó, cầm chiến chủy trong tay, hư ảnh kia đã liền cầm nó và đập thẳng xuống phía dưới nơi Thạch Hạo đang đứng. Bởi vậy, đỡ một đòn này, Thạch Hạo đã liền phải vận dụng ra thế phòng thủ vô cùng vững chãi, bao phủ lấy mình. Trong khoảnh khắc va chạm, kinh khí tung bay tứ tán, lớp phòng ngự kia cuối cùng cũng bị phá vỡ, Thạch Hạo trọng thương bị chém bay ngược lại. Lúc này, đã không còn gì để mất, Thạch Hạo đột nhiên gầm lên, sau đó bên trong anh ấy, hư ảnh Chí Tôn Cốt tí hon cũng liền sáng lên một màu chói lóa. Giờ đây, Thạch Hạo đã quyết định thiêu đốt Chí Tôn Cốt của mình, bởi vậy, lấy anh ấy làm trung tâm, rất nhanh, một tòa cung điện Chí Tôn đã liền xuất hiện. Chứng kiến hình ảnh này, Hoàng Vũ cũng sợ hãi. Ngay lập tức, hắn ta gầm lên hét lớn khiến bầu trời như bị hắn ta bão phủ. Lấy hắn ta làm trung tâm, một tòa tiên điện khổng lồ mang theo những tia điện rất nhanh đã từ trên trời phóng xuống. Đối diện với nó, Thạch Hạo cũng vận dụng toàn bộ sức mạnh Chí Tôn Cốt trong mình. Sau đó, hư ảnh của anh ấy là một lần nữa biến đổi. Dáng vẻ thiếu niên đã liền biến mất, một dáng vẻ trưởng thành đã liền hiện ra. Nhanh chóng kết ấn, những tiếng gầm vang lên, chỉ trong tích tắc, Thạch Hạo đã ngưng tụ toàn bộ sức mạnh đánh thẳng về phía tòa tiên điện kia. Trong khoảnh khắc va chạm, đất trời như nổ tung, một màu đỏ rực đã liền bao phủ nơi này, lại làm nơi đây tràn ngập trong hỏa diễm. Cuối cùng, khi khói bụi biến mất, lúc này chỉ còn thấy Hoàng Vũ thoi thóp, thân thể đầy thương tích. Thấy thế, ngay lập tức, từ trên người Thạch Hạo, mảnh vỡ Chí Tôn đã liền xuất hiện, sau đó bắn xuyên qua đài não của tên kia, tiễn hắn ta ra đi mãi mãi. Thế nhưng, thân hồn của Hoàng Vũ vẫn chưa biến mất, vào khoảnh khắc cuối cùng, thân hồn của hắn ta đã hóa thành một lời nguyền rủa in sâu vào Thạch Hạo. Bởi vậy, thương thế của Thạch Hạo cứ thế một nặng hơn và ngã xuống. Thế nhưng, cũng đúng vào lúc đó, nhánh liễu khi trước Liễu Thần để lại đột nhiên sáng lên. Sau đó, một hư ảnh Liễu Thần với bước chân mềm mại đột nhiên xuất hiện và đến bên cạnh Thạch Hạo, bắt đầu chữa trị vết thương cho anh ấy. Đến đây thì hết tập đặc biệt Thế giới hoàn mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.